Kính thưa quý vị, đây là những câu chú thường niệm của Đức Bổn Sư ở Ba Chúc, núi Tượng. Đây là bài Linh Sơn Hội Thượng Kinh. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Điểm đăng chú. Gia gia niệm Phật điểm ngân đăng. Quả thời đương nguyện chúng sanh, phổ chiếu chư Phật mãn đường quang minh. Nam mô điểm đăng dương lộ Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô A Di Đà Phật. Nguyện hương chú. Nam mô Phật Pháp Tăng Bảo Thượng Hương Bụ Sơn Kỳ Hương Thượng Hương. Nam mô Giải Hương Huệ Hương Định Hương Mỗi Nhật Phần Hương Thấu Tới Thập Phương Tạ Thiên Tạ Địa Tạ Quân Vương. Nguyện củ quyền thất tổ độ gia nương, phụ mẫu tại đường tăng long phước thọ, phụ mẫu quá khứ trực giảng Tây Phương, xứ xứ điền hòa thục thục đẳng nguyện giai do phước phước thọ trường. Nam mô A Di Đà Phật. Khai chung chú. Nguyện thử chung thinh siêu pháp giái, thiết di u ám tất diêu văn, văn trần thanh tịnh chứng viên thông, nhất thiết chúng sanh thành chánh giác. Văn chung thinh phiền não khinh, trí huệ trưởng bồ đề sanh, ly địa ngục sức quả khanh, nguyện thành Phật độ hoàng sanh, án đà ra đế giả ta bà ha. Ba lần Nam mô A Di Đà Phật. Khai mỏ chú. Chung trì mật niệm tẩy trần tâm, mộc ngư khuyết hướng chuyển tam luân, thánh chúng lục hòa kiên bối diệp, tứ sanh cụ hữu tận chim ân, án phạt nhật ra tá ha. Ba lần Nam mô A Di Đà Phật. Lư hương tán. Lư hương xạ nhiệt pháp giái, mong huân chư Phật hải hội tất diêu văn, tỳ xứ kiết tường dân thành ý phương ân, chư Phật hiện toàn thân. Nam mô hương dân cái Bồ Tát Ma Ha Tát. Ba lần Nam mô A Di Đà Phật. Thỉnh thành hiền. Thành hiền công khấu thỉnh, phù sứ dị sông tiền, trực để đáo đầu nguyện, xương khung trần tịch tịch, tóc bái ngã tiên ông, tóc bái ngã tiên đồng, tập tập tóc dáng tiên quân, khai lãng tần lư tẩy thanh, tiễn tận tâm thành niên bái, tiên thánh cai đường nghiêng cánh cứu cứu sự thiệt, giái biết ngu mông giáng lâm trần thế, giá hạt đồng trưởng khai quát lâm trường, thiên linh địa thủy linh linh, tóc dáng oai linh thú cẩm tiên bồng, lai cánh tí cẩm tự nhiên, trực để đáo đầu nguyện, sướng khung trần tịch tịch, tóc bái ngã tiên ông, vô đồ sĩ bần nhân tọa cứu ngã tiên ông, giả giả sơn hữu sơn hải sơn thượng, thủy hữu thủy hải trung ta ngũ long sắc xá, a án oanh ngô phụng thái thượng lão quân, cấp cấp như luật lệnh sắc án oanh. Nam mô A Di Đà Phật. Ba lần cúng dường kinh. Cúng dường thanh tịnh pháp, thân tỳ lư xá na Phật,
viên mãn báo thân Lư Xá Na Phật. Thiên Bá Ức Quá Thân Thích Ca Mâu Ni Phật. Đương Lai Hạ Sanh Di Lặc Tôn Phật. Cực Lạc Thế Giới A Di Đà Phật. Thập Phương Tam Thế Nhất Thiết Chư Phật. Đại Chí Văn Phật Sư Lại Bồ Tát. Đại Hạnh Phổ Hiền Bồ Tát. Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Chư Tôn Bồ Tát Ma Ha Tát. Ma Ha Bát Nhã Ba La Mật Đa. Tam Đức Lục Vị Cúng Phật Cập Tăng. Pháp Giới Hữu Tình Phổ Đồng Cúng Dường. Nhược Phạn Thực Thời Đương Nguyện Chúng Sanh Thành Việc Vi Thực Pháp Hỷ Sung Mãn Cúng Phật. Dĩ Ngặt Đương Nguyện Chúng Sanh Giải Thoát Giải Thoát Giai Thành Cụ Chư Phật Pháp. Nam Mô A Di Đà Phật Ba Lần. Hộ Pháp Chú. Hộ Pháp Di Đà Thị Chứng Minh Thân Tựu Phật Tiền Tâm Như Nguyện. Tưởng Bằng Bí Chú Đắc Oai Linh. Hà Sư Bất Thức Trì Niệm Luật. Thiện Kinh Dạng Quyển Tổng Giai Vô Nhất Tự Nẵng Mồ Tô Tất Đế Minh. Án Đa Rị Mạng Đa Huân. Cha Rị Ta Bà Ha Ba Lần. Tán Dương Chi. Dương Chi Tịnh Thị Biến Sói Tam Thiên Tánh Không Bát Đức Lại Nhân Thiên. Pháp Giới Quảng Tăng Duyên Giảm Tội Tiêu Khiên Quả Diệm Quá Hồng Liên. Nam Mô Thanh Lương Địa Bồ Tát Ma Ha Tát Ba Lần. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật Ba Lần. Khai Kinh Kệ. Vô Thượng Thậm Thâm Di Diệu Pháp Bá Thiên Dạng Ức Nang Tao Ngộ. Ngã Kim Kiến Văn Đắc Thọ Trì. Nguyện Giải Như Lai Chơn Thiệt Nghĩa. Nam Mô Đại Từ Đại Bi Độ Tận Chúng Sanh. Phật Định Kỳ Linh Thượng Đảnh Đái Như Lai. Phật Khẩu Trung Thường Niệm Ba La Ni. Tả Thủ Chấp Chi Cam Lồ Xói. Hữu Thủ Chấp Chi Dương Liễu Thanh. Chiêu Niệm Quan Thế Âm Bồ Tát. Mộ Niệm Quan Thế Âm Bồ Tát. Niệm Niệm Tùng Tâm Khởi. Niệm Phật Bất Ly Tâm. Nam Nhân Niệm Đắc Quan Âm. Chú Quyết Bồn Quá Tát Bạch Liên Trì. Nữ Nhân Niệm Đắc Quan Âm Chú Quyết Bồn Quá Tát Ngũ Chi Liên. Nam Mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Thiên Thủ Thiên Nhãn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tử Trước Lâm Chung Quan Thế Âm Bồ Tát. Thanh Tịnh Quan Thế Âm. Nguyện Giáng Lâm Linh Thượng Giới. Thiên Tào Giai ủng hộ. Hạ Đạo Thánh Thần Hạt Quy Âm. Phật tại nhân gian cứu khổ nạn. Phật tại nhân gian cứu sanh sản. Phật giáng ngục chung cứu tội nhân. Phật tại giang biên dân lý hiện. Phật tại giang biên dân lý hưng. Phật tại giang biên cứu trầm thoàn. Quả lý Bồ Tát quả bất thiêu. Thủy lý Bồ Tát thủy thượng phù. Thiên La Thần, Địa La Thần, Nhân Ly Nạn, Nạn Ly Thân, Nhất Thiết Tai Ương, Quá Vi Trần, Nam Mô A Di Đà Phật Ba Lần. Cứu Khổ Sanh Kinh. Nam Mô Quan Thế Âm Bồ Tát, Cứu Khổ Sanh Kinh. Nam Mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Giữ Phật Hữu Nhân, Giữ Phật Hữu Dương. Phật Pháp Tương Nhân Thường Lạc. Ngã Tịnh Chiêu Niệm Quan Thế Âm Bồ Tát. Mộ Niệm Quan Thế Âm Bồ Tát. Niệm Niệm Tùng Tâm Khởi. Niệm Phật Bất Ly Tâm. Nam Mô Quan Thế Âm Bồ Tát.
cứu khổ cứu nạn. Nam mô Phật, Nam mô Pháp, Nam mô Tăng. Đát chỉ đa án già ra phạt đa, già ra phạt đa, hạ ra già phạt đa, ra già phạt đa ta bà ha. Công đức Bủ Sơn Đà La Ni. Nam mô Phật Đà Gia, Nam mô Đạt Mã Gia, Nam mô Tăng Già Gia, án tất đế hộ rô rô. Tất đô rô chỉ rị ba kiết rị ba tất đạt rị bố rô rị ta bà ha. Đại Bủ Quản Bát Lầu Cát Thiện Trụ Bí Mật Đà La Ni. Nam mô A Di Đà Phật. Chuẩn đề chú. Chuẩn đề chú Thất Cu Chi. Phật Mẫu Tâm Đại Chuẩn Đề Đà La Ni. Khể Thủ Quy Y Tô Tất Đế Đầu Diện Đảnh Lễ Thất Cu Chi. Ngã Kim Xưng Tán Đại Chuẩn Đề Di Nguyện Từ Bi Tỳ Gia Hộ Về. Nam Mô Tát Đa Nẫm Tam Diệu Tam Bồ Đề Cu Chi Nẫm Nẫm Đát Điệt Tha Án Chiết Lệ Chủ Lệ Chuẩn Đề Ta Bà Ha. Phật Thiết Tiêu Tai. Kiết Tường Đà La Ni. Nẫm Mồ Tam Mãn Đa. Một Già Nẫm Bát Ra Để Hạ Ra Đa Xá Ta Nẫm Nẫm Đát Điệt Tha Án Khế Hế Khê Hế Hồng Hồng. Nhập Phả Ra Bát Ra. Nhập Phả Ra Bát Ra. Lễ Sắc Xá. Lễ Sắc Xá. Sắc Chí Rị. Sắc Chí Rị. Cha Phấn Cha. Cha Phấn Cha Phiến Đế. Ca Sắc Rị Vệ Ta Bà Ha. Thái Dương Kinh. Thái Dương Minh Minh Chư Quan Phật Tứ Đại Thần Châu Chấn Càn Khôn. Thái Dương Xuất Hiện Mãn Thiên Hồng. Chú Dạ Hành Lai Bất Trụ Đình. Hành Đắc Khoái Lai Thôi Nhân Lão. Hành Đắc Trì Lai Bất Lưu Đình. Gia Gia Môn Tiền Đa Tẩu Quá. Đáo xứ chúng sanh cứu tiểu danh. Não liễu Thái Dương quy sơn khứ. Ngã khứ lê dân khổ chúng sanh. Thiên thượng vô ngã vô hiểu dạ. Địa hạ vô ngã thiểu thâu thành. Cá cá thần minh hữu nhân kiến. Hữu cá kiến ngã Thái Dương sanh. Thái Dương Tam Hoạt Thập Cửu Duyên. Gia Gia Niệm Phật Điểm Ngân Đăng. Hữu Nhân Triền Ngã Thái Dương Kinh. Hiệp Gia Lão Thiểu Mùi Miễn Tai Tinh. Vô Nhân Triền Ngã Thái Dương Kinh. Nhãn Tiền Tụ Thị Địa Ngục Môn. Phật Thiết Thần Minh Chư Quan Phật Triền Giữ Thiện Nam Tính Nữ Nhân. Mỗi Nhật Chiêu Chiêu Niệm Thất Biến. Dịnh Thế Bất Tẩu Địa Ngục Môn. Lâm Chung Chi Thời Quy Tịnh Độ. Củ Quyền Thất Tổ Tận Siêu Thăng. Kiền Thiền Tụng Niệm Thái Dương Kinh. Thời Thời Tiện Hữu Tiên Giá Nghinh. Phước Lộc Thọ Tinh Khả Lập Chí. Thế Nhân Hà Bất Tảo Truyền Tâm. Nam Mô A Di Đà Phật. Thái Âm Kinh. Thái Âm Bồ Tát Giảng Đông Sanh. Chiếu Kiến Thiên Đình Địa Ngục Môn. Cũ Trùng Khai Bát Dạng Tứ Thiên Chư Bồ Tát. Bồ Tát Thăng Khai Tiện Bài.
đầu đảnh kim ngân kháng ta bà thế giới khai. Khước đạp phù dân địa, liên hoa phiến phiến khai. Hữu nhân tụng đắc thái âm kinh, thất biến thắng quá kim cang kinh nhất quyển. Nhất lai báo đức thiên hòa địa, nhị lai báo đáp phụ mẫu ân. Tại đường phụ mẫu sanh duyên thọ, quá hậu phụ mẫu tạo siêu thân. Nam mô A Di Đà Phật. Kim cang tẩy mau kinh. Tẩy mau tẩy giác quan âm Bồ Tát, cứu thoát chúng sanh. Mãn kiếp giai thành biến di nhân tướng, án siêu độ Bồ Tát Ma Ha Tát, án sĩ lâm án Bồ Lâm ba lần. Nam mô A Di Đà Phật. Án chư Phật hiện thân giá la thần, hộ la thần niệm Phật nhất thiên dạng biến. Quỷ ly thân, thân ly sàng, bệnh ly thân, nhất thiết tai ương quá vi trần. Giả hữu thảo thần đà la ni, giả hữu quỷ đà la ni. Chư ác quỷ bàn bất đắc, phụng thỉnh thập địa chư thần oai. Nam mô động địa kim cang, nam mô sức sơn tẩu thủy kim cang, nam mô phụ mẫu kim cang, nam mô thiên quang địa quang chú dạ thần quang. Thành Phật tự tại tà ma tiêu vong, nhược hữu thiện nam tử thiện nữ nhân, mỗi nhật chí tâm niệm nhất quyển. Như chuyển kim cang kinh tam thập dạng quyển, hữu đắc thần minh gia hộ. Chúng thần chí chi chí huệ thiện địa nhân, nam mô Hoằng Kim Cang Bồ Tát Ma Ha Tát ba lần. Nam mô Đại Hải Thánh Chúa Bồ Tát Ma Ha Tát ba lần. Giảng sanh thần chú quyết định chân ngôn. Nam mô A Di Đà Bà Dạ Đa Tha Già Đa Dạ Đa Điệt Dạ Tha. A Di Rị Đô Bà Tỳ, A Di Rị Đa Tất Đam Bà Tỳ, A Di Rị Đa Tỳ Ca Lan Đế, A Di Rị Đa Tỳ Ca Lan Đa. Già Di Nị Già Già Na Chỉ Ca Đa Lệ Ta Bà Ha. Cứu khổ kinh ông. Khai kinh kệ. Vô thượng thậm thâm di diệu pháp, bá thiên dạng ức nan tao ngộ. Ngã kim kiến văn đắc thọ trì, nguyện giải Như Lai chơn thiệt nghĩa. Nam mô Đại Từ Đại Bi cứu khổ cứu nạn linh cảm Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Phật, Nam mô Pháp, Nam mô Tăng. Giữ Phật hữu nhân, giữ Phật hữu dương, Phật Pháp tương nhân thường lạc, ngã tịnh chiêu niệm Quan Thế Âm Bồ Tát. Mộ niệm Quan Thế Âm Bồ Tát. Niệm niệm tùng tâm khởi, niệm Phật bất ly tâm. Thiên la thần, địa la thần, nhân ly nạn, nạn ly thân. Nhất thiết tai ương quá vi trần. Nam mô Ma Ha Bát Nhã Ba La Mật Đa. Nam mô Đại Từ Đại Bi cứu khổ cứu nạn Quan Thế Âm Bồ Tát. Bá thiên vạn ức Phật, hằng hà sa số Phật, vô lượng công đức Phật. Phật cáo A Nan ngôn, thử kinh đại thánh năng cứu ngục tù, năng cứu trọng bệnh, năng cứu bá nạn khổ. Trì tụng nhất thiên biến, tự thân ly khổ nạn, độc tụng nhất dạng biến, khổ nạn tiêu. Nam mô Phật lực oai, nam mô Phật lực hộ. Sử nhân vô ác tâm, lệnh nhân thân đắc độ. Hồi công Bồ Tát, hồi thiện Bồ Tát. A Nậu Đại Thiên Dương Chánh Điện Bồ Tát. Ma Kheo Ma Kheo Thanh Tịnh Tỳ Kheo. Quan Sự Đắc Tán, Tùng Sự Đắc Hưu. Chư Đại Bồ Tát
Ngũ Bá Đại A La Hán cứu hộ đệ tử. Ghi gõ họ và tên của mình vào đây. Thân tất giai ly khổ nạn tự nhiên. Quan Thế Âm anh lạc bất tu giải, cần đọc tụng nhất thiên vạn biến, tự nhiên đắc giải thoát. Như Lai tính thọ phụng hành, tức thiết hạ chú viết. Ly bà đế, cầu ha đế. Đà La Ni đế, Ni Ha Ca đế. Tỳ Lê Nệ đế, Ma Ha Già đế. Chương Linh Càng đế, Ta Bà Ha. Nam mô Chí Công Dương Phật, Nam mô Đường Công Dương Phật, Nam mô Bủ Công Dương Phật, Nam mô Quá Công Dương Phật, Nam mô Lãng Công Dương Phật, Nam mô A Di Đà Phật. Phổ Đà Sơn. Phổ Đà Sơn thượng quang minh giái, tuân phụng Di Đà hiện Phật quy. Đầu đái quê trang quang thất bủ, túc đạp ngọc bệ khóa liên hoa. Mi khủng khung khung khoái tân nguyệt, mục hành tán tháng hiện quang quy. Tả thủ trì bình thanh tịnh thỉ, hữu thủ tụng xoái dương liễu chi. Cứu khổ cứu nạn quang âm Phật, đại thánh đại nguyện đại từ bi. Lịch kiếp tu hành thành vạn pháp, thiên hình thiên tướng quá thiên y. Thiện Ngũ Bá danh quang âm Phật, chư ma tối thắng tận quy y. Án Đát Tha Đạt Kiết đế, Án Đa Rị Na Cẩn Trì Yết đế, Tố Rô Yết đế, Mâu Ni Rô, Mâu Ni thần thông quảng đại, hiện chư Phật công đức hà sa bất khả tư nghì. Thượng đạo tu hành thành tạo quả, nguyện thân đắc phước thậm kham di. Bát thập nhị tướng thông thế giới, tam thập phong đô ngục a trì a tỳ. Phật hiện thành môn tướng khai tỏ, diêm dương ngục tốt lễ quy y. Đao sơn kiếm thọ quá cam lồ, dạt thang thiết tỏ biến liên trì. Nhất đức quá thành phong võ chí, quả khanh địa ngục đoạn phân ly. Thiên long bát bộ lai hộ vệ, kim cang thần tướng tốc tương tùy. Chư Phật hiện hình thành cảnh giới, thập phương hiển ngự bủ lưu ly. Nhất phiến quá thành thiên lạnh bức, nhất bức quá thành thiên dạng y. Khổ hải chúng sanh giai bảo mãn, đồ lao cơ khác phú dương chi. Tam giái hội kinh đồng cảm ứng, chơn tu thượng đạo diệt gia trì. Nam mô Tam Châu cảm ứng, hộ pháp Di Đà Tôn Thiên Bồ Tát Ma Ha Tát ba lần. Nhất trí thần thông quảng đại, dạng thân dạng pháp. Nhị trí thần thông quảng đại, thiên binh thiên tướng thiên kỳ. Tam trí thần thông quảng đại, hô phong quán võ thích lịch. Tứ trí thần thông quảng đại, quá long hiện hổ bôn trì. Ngũ trí thần thông quảng đại, cử tẩy thiên sầu địa thảm. Lục trí thần thông quảng đại, trì cung tà quỷ khứ thần si. Án Mani Bát Di Hồng, Ma Cát Nhê Nha Nạp Tích Đô được ba đạt. Tích được Ta Nạp Di Đạt Rì. Các tác nhi cán nhi tháp bốc rì tất đáp. Các nạp bồ la nạp nạp bốc rì thu thất. Ban nạp nại ma lô kiết thiết ra gia tá ha. Kim Cang Sơn. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát, Án Sĩ Lâm Án Bồ Lâm. Đẳng Phật hiện thân, Giá Na Thần, Hổ La Thần,
niệm Phật nhất thiên biến, quỷ ly thân, thân ly sàn, bệnh ly thân, nhất thiết tà, ma quả vi trần. Giả hữu thảo thần Đà La Ni, giả hữu quỷ Đà La Ni, chư ác quỷ, bàn bất đắc phụng thỉnh thập địa thần, tà quỷ giai tiêu diệt. Nam mô động địa kim cang, nam mô sức sơn tẩu hải kim cang, nam mô thiên giáng tứ hải kim cang, nam mô phụ mẫu kim cang. Mỗi nhân niệm đắc kim cang chú, miễn liễu thân biện tài. Thiên quang địa quang chú dạ thần quang, thành Phật tự tại tà ma tiêu vong. Nhược hữu thiện nam tử thiện nữ nhân, mỗi nhật chí tâm niệm nhất quyển, như chuyển kim cang kinh tam thập quyển, hữu đắc thần minh gia hộ. Chúng thần chí chi chí huệ, thiên địa hữu nhân, thơ tả nhất biến, giữ nhân lưu truyền. Công đức cao như Tu Di Sơn, thâm như Đại Hải Thủy, vĩnh thế bất đạp địa ngục môn, xứ xứ nan thính đạt ma ha ta bà ha. Kim cang thần chú. Nguyện dị thử công đức phổ cập ư nhất thiết, ngã đẳng giữ chúng sanh giai cộng thành Phật đạo. Đát chỉ đa án già ra phạt đa, già ra phạt đa, ra già phạt đa ta bà ha. Bà diễn chú. Nam mô bà diễn bà sang, đệ tử thiên thần Bồ Tát chứng minh. Ba lần án lam lam hồng, án ba lần án già tăng ni hồng, ba lần án ma ni bát di hồng, ba lần ta bê chú. Nam mô ta bê tam bà ha, án sĩ lâm án bồ lâm, ba lần cúng trà trà chú. Võ vương trước lễ châu trà, thanh thủy hương tiền hổ phách ba, giải bí ngọc bôi phân thúc úc, cúng dường Phật thánh dĩ thiện đa. Nam mô cam lồ dương bồ tát ma ha tát, ba lần cúng hoa chú. U đàm bát nhã bá liên hoa, cúng dường Phật thánh dĩ thiện đa. Nam mô Bụ Đàm Hoa Bồ Tát Ma Ha Tát, ba lần Quan Âm Kinh Tán. Phổ Môn Thị Hiện cứu khổ tầm thinh, từ bi thiết pháp độ mê tân. Phú cảm ứng tỳ hình tứ hải thanh minh, thanh ninh bát nạn dĩnh vô xâm. Nam mô hiệu duyên thông danh tự tại Quan Âm Như Lai, quảng phát hoàng thệ nguyện. Nguyện thứ hai. Nam mô nhất niệm tâm vô vái ngại Quan Âm Như Lai, thường cư Nam Hải nguyện. Nguyện thứ ba. Nam mô trụ ta bà u minh giới Quan Âm Như Lai, tầm thinh cứu khổ nguyện. Nguyện thứ tư. Nam mô hàng tà ma trừ yêu quái Quan Âm Như Lai, năng trừ nguy hiểm nguyện. Nam mô thanh tịnh bình thủy, đây là nguyện thứ năm. Dương liễu Quan Âm Như Lai, cam lồ sói tâm nguyện. Nam mô đại từ bi năng hỷ xã Quan Âm Như Lai, thường hành bình đẳng nguyện, đây là nguyện thứ sáu. Tiếp tục nguyện thứ bảy. Nam mô trú dạ từng vô tổn hoại Quan Âm Như Lai, thệ diệt tam đồ nguyện. Nguyện thứ tám. Nam mô vọng nam nham cầu lễ bái Quan Âm Như Lai, già tỏ giải thoát nguyện. Nguyện thứ chín. Nam mô tạo pháp thiền du khổ hải Quan Âm Như Lai, độ tận chúng sanh nguyện. Nguyện thứ mười.
Nam mô Tiền Tràng Phan Hậu Bảo Cái Quan Âm Như Lai, tiếp dẫn Tây Phương Nguyện. Nguyện thứ 11. Nam mô Vô Lượng Thọ Phật Cảnh Giới Quan Âm Như Lai Di Đà Thọ Ký Nguyện. Nguyện thứ 12. Nam mô Đoan Nghiêm Thân Vô Tỷ Tuệ Quan Âm Như Lai Quả Tu Thập Nhị Nguyện. Nguyện Thập Điện. Nam mô Nhất Điện Tần Quảng Minh Vương Xá Trừ Vô Biên Tội Dẫn Nhập Hội Long Hoa Hội Long Hoa Nguyện. Nguyện thứ 2. Nam mô Nhị Điện Sở Giang Minh Vương Xá Trừ Vô Biên Tội Dẫn Nhập Hội Long Hoa Hội Long Hoa Nguyện. Nguyện thứ 3. Nam mô Tam Điện Tống Đế Minh Vương Xá Trừ Vô Biên Tội Dẫn Nhập Hội Long Hoa Hội Long Hoa Nguyện. Nguyện thứ 4. Nam mô Đệ Tứ Điện Biện Thành Minh Vương Xá Trừ Vô Biên Tội Dẫn Nhập Hội Long Hoa Hội Long Hoa Nguyện. Nam mô Đệ Ngũ Điện Bình Đẳng Minh Vương Xá Trừ Vô Biên Tội Dẫn Nhập Hội Long Hoa Hội Long Hoa Nguyện. Nam mô Đệ Lục Điện Thới Sơn Minh Vương Xá Trừ Vô Biên Tội Dẫn Nhập Hội Long Hoa Hội Long Hoa Nguyện. Nam mô Đệ Thất Điện Cửu Quang Minh Vương Xá Trừ Vô Biên Tội Dẫn Nhập Hội Long Hoa Hội Long Hoa Nguyện. Nguyện thứ 8. Nam mô Đệ Bát Điện Đô Thị Minh Vương Xá Trừ Vô Biên Tội Dẫn Nhập Hội Long Hoa Hội Long Hoa Nguyện. Nguyện thứ 9. Nam mô Đệ Cửu Điện Thánh Minh Minh Vương Xá Trừ Vô Biên Tội Dẫn Nhập Hội Long Hoa Hội Long Hoa Nguyện. Nguyện thứ 10. Nam mô Đệ Thập Điện Chuyển Luân Minh Vương Xá Trừ Vô Biên Tội Dẫn Nhập Hội Long Hoa Hội Long Hoa Nguyện. Nam mô Tam Cõi Cộng Đồng Ba Lần. Nam mô A Di Đà Phật. Thiêu Kim Ngân Ứng Dĩ Phật Tiên Kim Ngân Phần Quá Bổ Khuyết Tâm Kinh Thị Đại Thần Chú Ma Ha Bát Nhã Ba La Mật Đa Tâm Kinh Quán Tự Tại Bồ Tát Hành Thâm Bát Nhã Ba La Mật Đa Thời Chiếu Kiến Ngũ Quẩn Giai Không Độ Nhất Thiết Khổ Ách Xá Lợi Tử Sắc Bất Dị Không Không Bất Dị Sắc Sắc Tức Thị Không Không Tức Thị Sắc Thọ Tưởng Hành Thức Diệt Phục Như Thị Xá Lợi Tử Thị chư pháp không tướng, bất sanh bất diệt, bất cấu bất tịnh, bất tăng bất giảm. Thị cố không chung vô sắc. Vô thọ, tưởng, hành thức, vô nhãn, nhĩ, tỷ thiệt, thân ý. Vô sắc, thinh hương, vị xúc pháp. Vô nhãn, giái, nải trí, vô ý thức, giái. Vô minh diệt. Vô minh tận nải chí vô lão diệt tử diệt vô lão tử tận vô khổ tập diệt đạo vô chí diệt vô đắc dĩ vô sở đắc cố bồ đề tác đỏ y bát nhã ba la mật đa cố tâm vô quái ngại cố vô hữu khủng bố Diễn ly điên đảo mộng tưởng Cú kiển nạc bàn Tam thế chư Phật Y bát nhã ba la mật đa Cố đắc a nậu đa la tam Niệu tam bồ đề cố Chi bát nhã ba la mật đa Thị đại thần chú Thị đại minh chú Thị vô thượng chú Thị vô đẳng đẳng chú, năng trừ nhất thiết khổ, chân thiệt bất hư. Cố thiết bát nhã ba la mật đa chú, tức thiết chú giết yết đế,
Yết Đế, Ba La Yết Đế, Ba La Tăng Yết Đế, Bồ Đề Tát Bà Ha, Ma Ha Bát Nhã Ba La Mật Đa Tâm. Nam Mô A Di Đà Phật. Đại Bổ Khuyết Chân Ngôn. Án bối tự ra, mại tự quá, ngữ bất chơn lậu tự đa, ý bất chuyên tâm tức sai, mậu tụng kinh thêm giảm tha, hương hoa tịnh thủy thành tâm ý, bổ khuyết viên mãn tội tiêu ma, chư Phật Long Thiên cầu sám hối Bồ Tát Ma Ha Tát ba lần. Nguyện tiêu. Nguyện tiêu tam chướng trừ phiền não, nguyện đắc trí huệ chơn minh liễu, phổ nguyện tội chướng tất tiêu trừ, thế thế thường hành Bồ Tát đạo, nguyện sanh Tây Phương tịnh độ chung, cửu phẩm liên hoa di phụ mẫu, hoa khai kiến Phật ngộ vô sanh, bất thối Bồ Tát di bạn lữ, nguyện dĩ thử công đức, phổ cập ư nhất thiết, ngã đẳng giữ chúng sanh, giai cộng thành Phật đạo ba lần. Phúng kinh. Phúng kinh công đức thù thắng hạnh, vô biên thắng phước giai hồi hướng, phổ nguyện pháp giái chư chúng sanh, tốc giảng vô lượng quang Phật sát, hồi hướng chơn nhân dương tam thế Phật, văn thù phổ hiền quang tự tại, nguyện dĩ thử công đức, phổ cập ư nhất thiết, ngã đẳng giữ chúng sanh, giai cộng thành Phật đạo ba lần. Đại Bi Chú. Nam Mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát. Ba lần. Thiên Thủ Thiên Nhãn Vô Ngại Đại Bi Tâm Đà La Ni. Nam Mô Hắc Ra Đát Na Đa Ra Dạ Gia. Nam Mô A Rị Gia Bà Lô Yết Đế Thước Bát Ra Gia. Bồ Đề Tát Đỏ Bà Gia, Ma Ha Tát Đỏ Bà Gia, Ma Ha Ca Lô Ni Ca Gia, Án Tát Bàn Ra Phạt Duệ Số Đát Na Đát Tỏ. Nam Mô Tất Kiết Lật Đỏ Y Mông A Rị Gia Bà Lô Kiết Đế Thất Phật Ra Lăng Đà Bà. Nam Mô Na Ra Cẩn Trì Hê Rị Ma Ha Bàn Đa Sa Mế Tát Bà A Tha Nậu Rượu Vũ Bằng A Thệ Dựng Tát Bà Tát Đa Na Ma Bà Già Ma Phạt Được Đậu Đát Điệt Tha Án A Bà Lô Hê Lô Ca Đế Ca Ra Đế Di Hê Rị Ma Ha Bồ Đề Tát Đỏ Tát Bà Tát Bà Ma Ra Ma Ra Ma Hê Ma Hê Rị Già Đà Dựng Cu Lô Cu Lô Kiết Mông Độ Lô Độ Lô Phạt Xà Ra Đế Ma Ha Phạt Xà Ra Đế Đà Ra Phạt Ra Địa Rị Ni Thất Phật Ra Gia Giá Ra Giá Ra Mạ Mạ Phạt Ma Ra Mục Đế Lị Y Hê Di Hê Thất Na Thất Na A Ra Xâm Phật Ra Xá Lợi Phạt Xa Phạt Xâm Phật Ra Xá Gia Hô Lô Hô Lô Ma Ra Hô Lô Hô Lô Hê Ly Ta Ra Ta Ra Tất Rị Tất Rị Tô Rô Tô Rô Bồ Đề Dạ Bồ Đề Dạ Bồ Đà Dạ Bồ Đà Dạ Di Đế Rị Dạ Na Ra Cẩn Trì Địa Rị Sắc Ni Na Ba Dạ Ma Na Ta Bà Ha Tất Đà Dạ Ta Bà Ha Ma Ha Tất Đà Dạ Ta Bà Ha Tất Đà Du Nghệ Thất Bàn Ra Dạ Ta Bà Ha Na Ra Cẩn Trì
ta bà ha ma ra na ra ta bà ha tất ra tăng a mục khê gia ta bà ha ta bà ma ha a tất đà dạ ta bà ha giả kiết ra a tất đà dạ ta bà ha ba đà ma yết tất đà dạ ta bà ha na ra cẩn trì bàn đà ra dạ ta bà ha ma bà lại thắng yết ra dạ ta bà ha nam mô hắc ra đát na đa ra dạ tha nam mô a di gia a di gia bà lô yết đế thước bàn ra dạ ta bà ha án tất điện đô mạng đa ra bạc đà dạ ta bà ha ba lần hoàng sanh chân kinh phổ lư đảnh lễ thánh minh vương tân kinh hoàng thế giáng kiết tường chánh quả thiện nhân tăng phước thọ khử tà quy chánh bảo an khương nam mô thánh minh vương bồ tát ma ha tát ba lần nam mô bổn sư thích ca mâu ni phật ba lần hoàng sanh chân kinh hoàng sanh trần thế lập kế thánh vương thân thể nhiễu nhương người dương thay đổi phép trời làm nổi thân thể nghiêm trang hỡi kiếp lo toan thay đời lập trị phật thời hiệp nghị có một hội này có tớ có thầy thanh trang tiên kiển chọn xây lựa tuyển tống xuống học hành công sự đã thành thiên sơ sở định kiển trần an tịnh chẳng lộn uế nhơ nổi mái thiên cơ gắn mà tụng giái nay đà đến mái như khải mỏ gà ai chớ cần cà nhật qua nguyệt lại chớ nại tất công tàu bắc lộn đông cơ đồ tái tạo kiển trần khờ khạo phật tạo mới thanh chúng thế tương tranh lựa người nhân đức để trước thượng quân khuyên hết nhân nhân gắn mà tụng giấy nay đà đến mái trời phật chở xây chúng thế không hay nói rằng không có hung quan thời bỏ nhân nghĩa đem vào việc có thiên tàu thiên cơ sở định kiển trần an tịnh thân thể như tiên thân thể mới yên ra đời thọ hưởng hưởng đắc lộc thọ phú với vinh hoa phước lộc thọ về ta hưởng thiên niên vạn đại nam mô thượng quân tứ phước thiên quang phổ chiếu quốc thế dân an thiên hạ thái bình chư tai tiêu diệt nguyện nguyện thứ hai nam mô trung quân xã tội địa quang phổ chiếu quốc thế dân an thiên hạ thái bình chư tai tiêu diệt nguyện. Nguyện thứ ba nam mô hạ quân giải ách thủy quang phổ chiếu quốc thế dân an thiên hạ thái bình chư tai tiêu diệt nguyện. Niệm ba lần ba câu chót. Nguyện hội nguyện chúa thượng chúc đương kim quốc vương thánh thọ vô cương hạ tứ văn võ quan liêu cao tăng vị phẩm phục nguyện quan âm đại sĩ tích hiệu diên thông thập nhị nguyện thệ hoàng thâm khổ hải độ mê tân cứu khổ tầm thinh vô vô sát xuất hiện thoàn toàn thân nam mô quan thế âm bồ tát ma ha tát cu chi phật mẫu nguyện nguyện hoàng đồ cũng đế đạo hà xương phật nhật tăng quy pháp luân thường chuyển nguyện nguyện minh hoàng thạnh trị thiên hạ thái bình chư tai tiêu diệt nguyện nguyện long thiên hoàng đế dạng dạng tuế thánh thọ vô cương chúc địa cửu thiên trường nguyện
Nguyện Minh Hoàng thạnh trị thiên hạ thái bình, chư tai tiêu diệt nguyện. Nguyện Bá Cốc thành thục nguyện. Nguyện Thành Hoàng bổn đạo đương kiện, kiển thổ địa thánh thần phúng tụng kim ngôn, thường lai ủng hộ nguyện. Nguyện Kim Niên kim ngoạc kim nhật kim thời kim dì bổn đạo, thiện nam tử thiện nữ nhân sở nguyện tùng tâm sở cầu như ý, tứ thế bình an tật bệnh tiêu trừ, chư tai tiêu diệt nguyện. Nam mô A Di Đà Phật. Phật Tổ Như Lai cứu độ chúa tôi Minh Dương thạnh trị thiên hạ thái bình nguyện. Nam mô Quan Thế Âm Phật. Phật Bà cứu độ chúa tôi Minh Hoàng thạnh trị thiên hạ thái bình nguyện. Nam mô Ngọc Hoàng Thượng Đế cứu độ chúa tôi thiên hạ thái bình, chư tai tiêu diệt nguyện. Nam mô Thới Minh Vương Phật cứu độ vạn dân thiên hạ tật bệnh tiêu trừ, nội gia đại tiểu đẳng nguyện. Nam mô Già Lam Chân Tế Quang Đế Thánh Quân cứu độ vạn dân thiên hạ tật bệnh tiêu trừ, chư tai tiêu diệt nguyện. Nam mô Thiên Tiên Địa Tiên Bát Bộ Thần Tiên Tinh Tú Thần Tiên cứu độ vạn dân thiên hạ tật bệnh tiêu trừ, chư tai tiêu diệt nguyện. Phục nguyện Hoàng Đồ củng cố đế đạo Hà Xương, Phật Nhật Tăng Quy Pháp Luân Thường chuyển nguyện. Nguyện Minh Hoàng thạnh trị thiên hạ thái bình, chư tai tiêu diệt nguyện. Nguyện Thổ Địa Thánh Thần phúng tụng kim ngôn, thường lai ủng hộ nguyện. Nguyện cầu thiện nam tử thiện nữ nhân sở nguyện tùng tâm sở cầu như ý, tứ thế bình an tật bệnh tiêu trừ, chư tai tiêu diệt nguyện. Nam mô Dược Sư Lưu Ly Phật Bạ Triền Lương Dược Bá Cốc Thảo Căn cứu độ thế gian tật bệnh tiêu trừ, nhược nhân thi công tế cấp lương dược đắc phương thọ trường. Nam mô Đông Phương Thanh Đế Chí Công Vương Phật cứu khổ cứu nạn cứu vạn dân thiên hạ tật bệnh tiêu trừ, chư tai tiêu diệt nguyện. Nam mô Tây Phương Bạch Đế Lãng Công Dương Phật cứu khổ cứu nạn cứu vạn dân thiên hạ tật bệnh tiêu trừ, tai qua nạn khỏi nguyện. Nam mô Nam Phương Xích Đế Bủ Công Dương Phật cứu khổ cứu nạn cứu vạn dân thiên hạ tật bệnh tiêu trừ, chư tai tiêu diệt nguyện. Nam mô Bắc Phương Hắc Đế Quá Công Dương Phật cứu khổ cứu nạn cứu vạn dân thiên hạ tật bệnh tiêu trừ, chư tai tiêu diệt nguyện. Nam mô Trung Ương Quỳnh Đế Đường Long Dương Phật cứu khổ cứu nạn cứu vạn dân thiên hạ tật bệnh tiêu trừ, chư tai tiêu diệt nguyện. Nam mô Thiên Tôn Hải Hội Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Phổ Hiền Hải Hội Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Đại Thế Chí Hải Hội Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Hải Hội Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Đông Phương Thanh Đế Hải Hội Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Tây Phương Bạch Đế Hải Hội Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Nam Phương Xích Đế Hải Hội Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Bắc Phương Hắc Đế Hải Hội Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Trung Ương Quỳnh Đế Hải Hội Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Thập Lục Hằng Hà Hải Hội Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Chính Phương Trời Mười Phương Phật Hải Hội Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Quan Thế Âm Hải Hội Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Hộ Pháp Long Thiên Hải Hội Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Tam Cội Cộng Đồng Hải Hội Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Các Đảng Âm Binh Hải Hội Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô A Di Đà Phật. Chú thường niệm của Đức Bổn Sư đến đây đã viên mãn. Nam mô A Di Đà Phật.